Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tiếp tục với mùa trung thu năm nay, Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh rất là dễ làm và ngon với phần nhân kem trứng muối đang được yêu thích. Bên ngoài là lớp bột bánh dẻo nhưng mà không có ngọt như là bánh dẻo truyền thống, vì vậy rất là phù hợp nếu mà mình không thích đường nhiều. Và mình bảo quản tủ lạnh cũng không có bị cứng. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh dẻo nhân kem trứng muối này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị trứng muối trước. Mình sẽ cần trứng muối để mình làm phần nhân kem và thêm trứng muối nguyên để mình cho vào giữa nhân. Diễm chuẩn bị ở đây là 18 cái lòng đỏ trứng muối. Lòng đỏ trứng muối đó mình sẽ dùng rượu trắng, mình tẩm sơ qua để cho lòng đỏ không có mùi tanh. Nếu mà mình làm bánh nướng trung thu nhưng thập cẩm thì khi mà hấp thì mình nên phết thêm chút dầu mè nữa sẽ thơm. Còn cái này mình làm nhân kem trứng muối đó, vậy mình không cần. Mình lăn qua đều như vậy là được. Rồi mình bắt sẵn một cái nồi nước nha. Khi mà nước sôi thì mình sẽ cho lên mình hấp. Và thời gian hấp là 10 phút. Làm nhân kem trứng muối này thì Diễm thấy mình nên hấp hơn là nướng để giữ cho cái trứng muối nó được mềm ẩm đó. Và khi mà vừa hấp xong thì mình sẽ mang lòng đỏ trứng muối này mình nghiền ra liền. Như vậy sẽ dễ dàng hơn, lòng đỏ nó không có bị cứng. Công thức nhân kem trứng muối này mình cần 100g lòng đỏ trứng muối, vì vậy Diễm sẽ nghiền 9 cái lòng đỏ. Đó, cái này là 100g nha. Để tạo độ ngọt thì mình cần 50g đường bột. Nếu mà mình không có đường bột mình có thể thay bằng đường cát nhuyễn cũng được ha. Đường bột dễ tan và cũng giúp cho cái nhân nó mềm hơn. Ở đây Diễm có thêm một tí xíu muối biển. Cái muối biển mình không có cần nhiều, nhưng mà mình nêm vào giúp cho nhân nó có cái vị mặn nhẹ, làm cho nó đậm đà, nó ngon hơn. Muối biển thì Diễm dùng hiệu này, hoặc là mình dùng muối thường cũng được. Mình chỉ cần cho tí xíu thôi ha, mình cho một chút và mình có thể nếm thử. Cái vị nó sẽ ngọt nhiều nhưng mà sẽ có chút vị mặn. Tiếp theo Diễm có 30g sữa bột. Sữa bột thì Diễm dùng hiệu này nha. Mình dùng sữa bột cho em bé trên 1 tuổi uống cũng được luôn. Mình cho sữa bột vào chung với lại cái hỗn hợp trứng muối nè. Để tạo mùi thơm, đồng thời cái màu cũng đẹp nữa, thì Diễm có thêm ở đây là 25g bột kem trứng hay là bột custard, ở Việt Nam hay kêu là bột sư tử. Nếu mà mình không có, mình có thể thay bằng 20g tinh bột bắp và mình cho thêm tinh chất vani, chút xíu màu cam vào. Diễm có thêm ở đây là 25g bột bánh, tức là bột mì số 8 đó. Mình cho bột mì như vậy để nhân khi mà giữ lạnh cũng không có bị cứng, nó sẽ giữ được cái độ mềm ẩm. Bây giờ mình trộn những cái hỗn hợp khô này cho thiệt là đều với nhau nha. Đó, như vậy là được. Để tạo cái vị béo đó thì Diễm có thêm ở đây là 50g sữa đặc có đường. Còn nếu mà mình không dùng sữa đặc có đường thì mình có thể thêm một cái trứng và mình tăng thêm lượng đường là 70g thay vì 50g. Nhân kem trứng muối thì không thể nào thiếu kem được ha. Ở đây mình có 150g kem tươi. Mình cũng có thể dùng 100g kem tươi và 50g nước cốt dừa, sẽ ra cái vị nó đặc biệt, nó nghiêng về cái vị của châu Á hơn. Diễm có 2 cái trứng gà nè. Trứng gà này Diễm cân luôn vỏ là 62g ha. Mình dùng nguyên trứng luôn, cả lòng trắng và lòng đỏ. Rồi mình dùng cây quết bột đó, mình sẽ khuấy cái hỗn hợp này cho thiệt là đều. Nó sẽ tạo thành một cái hỗn hợp sệt. Để kỹ lưỡng hơn thì mình nên rây lại ha. Đó, nó sệt như vậy. Diễm dùng một cái rây nè, và Diễm rây lại thì mình thấy bột nó cũng đóng lại. Vì vậy lúc mà mình rây mình sẽ tán bột ra thêm, giúp cho cái nhân nó mịn hơn. Đó, là như vậy. Sau khi rây bột xong rồi thì mình cho vào 30g bơ. Diễm dùng bơ có muối nha. Rồi mình bật lên bếp và mình nấu cho cái hỗn hợp này nó đặc lại. Đầu tiên mình cứ bật cái lửa lớn và mình khuấy thiệt là đều ha. Lưu ý là mình khuấy ở giữa và xung quanh dưới cái đáy nồi luôn. Mình bật lửa lớn như vậy ở dưới nó rất là nhanh chín. Nếu mà không cẩn thận thì rất là dễ bị cháy nè. Đó, khi mà mình thấy nó đặc lại như vậy thì mình hạ liền xuống lửa trung bình. Do Diễm chỉnh cái máy quay đó, vì vậy hơi bị cháy với cái đế tí xíu nhưng mà không có sao hết. Rồi mình khuấy thiệt là đều cho tới khi mà mình thấy hỗn hợp bắt đầu nó sệt trở lại. Lúc nó sệt thì nó không có mịn đâu, nhưng mà không có sao hết. Quan trọng là mình khuấy cho nó đặc lại. Thiệt là đều tay. Đó, hơi đặc thì mình khuấy nhanh chút ha.
Khi thấy dừa đặc như vậy là mình nhắc khỏi bếp liền, tại vì nếu mà mình để trên bếp nóng lâu quá thì nó rất là dễ bị tách bơ. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình khuấy, mình quết thêm tí xíu cho nó mịn. Rồi bây giờ mình cho ra một cái chén nè, và mình lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình đậy sát lên trên. Mình sẽ cất cái nhân này vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng. Như vậy thì nhân nó sẽ dẻo hơn. Cái nhân này mình cũng có thể làm sẵn, mình cất trong tủ lạnh qua đêm, rất là tiện luôn. Đây là nhân mà Diễm đã để trong tủ lạnh được 2 tiếng. Nếu mà mình để nhân nó chỉ vừa nguội thôi thì cái nhân nó chỉ dẻo thôi, chứ nó chưa có được thiệt là dẻo và mịn. Để chút nữa Diễm quay cái nhân mà Diễm bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh 2 ngày cho mình xem, nó dẻo hơn rất là nhiều. Đó, lúc cầm nhân lên thì mình miết như vậy ha, cho nhân nó dẻo và nó kết dính lại, rồi mình vo tròn thôi. Hôm nay Diễm sẽ tạo hình một cái bánh là 200g, vì vậy Diễm sẽ chia cái nhân này mỗi viên là 65g. Đó, mình vo tròn như vậy ha. Thường bánh dẻo tỷ lệ vỏ và nhân là vỏ 2 và nhân 1. Vì vậy cái nhân này 65g, thêm một cái lòng đỏ trứng muối nữa ha. Thì tí xíu nữa bột Diễm sẽ làm là 120g. Đó, mình cho lòng đỏ trứng muối vô ngay giữa như vậy. Rồi mình túm và mình vo tròn lại thôi. Nhân này sau khi mà mình nấu xong thì mình thu lại được hơn 500g. Vì vậy Diễm sẽ làm được 8 cái bánh, mỗi bánh là 200g. Đó, mình vo cho nó kín và nó mịn như vậy. Thì như Diễm nói đó, đây là cái viên nhân mà Diễm đã cất trong tủ lạnh được 2 ngày thì mình thấy nó dẻo hơn rất là nhiều. Lúc mà mình ấn thì mình thấy nó không có bị nứt hay là bể ra. Nhưng sau khi mà mình vo xong rồi thì mình nên cất vào trong ngăn mát tủ lạnh để cái viên nhân nó cứng đó, mình tạo hình nó dễ hơn. Bây giờ mình đi làm cái vỏ bột nha. Lấy một cái thau nè, Diễm cho vào 100g đường cát. Diễm có thêm ở đây là 5g tinh than tre. Tùy mình thích, mình có thể không cho, tức là mình giữ cái bột màu trắng, hoặc là mình cho thêm tinh than tre, hoặc là bột trà xanh, hoặc là bột rau cải nào mà mình thích, giúp bánh có màu sắc nhìn hấp dẫn hơn. Diễm cho 5g tinh than tre này vào chung với đường. Rồi Diễm sẽ nấu nước sôi nha. Mình cân ra là 220g nước sôi. Mình dùng nước sôi như vậy để đường nó dễ tan đó. Diễm cũng có thử dùng sữa thay vì nước, thì Diễm thấy cái vỏ bánh nó lại không có dẻo mềm như là mình dùng nước. Vì vậy tùy mình thích ha, nếu mà mình muốn dùng sữa cũng được nữa. Sau đó mình sẽ khuấy cho đường tan ha, và cái tinh than tre này nó cũng hòa đều vào cái hỗn hợp nước này. Sau khi khuấy đều xong thì mình để ở đây cho nó nguội nha. Nếu mà mình muốn dùng bột trà xanh thì tùy cái chất lượng của bột trà xanh. Mình cho từ 5 cho tới 10g. Thì với cái bột trà xanh hiệu này nè, Diễm mua ở trong cái siêu thị của Na Uy nha, thì Diễm dùng 10g. Lúc mà mình vừa nhồi bột xong thì mình nếm, mình thấy có vị nó hơi đắng, nhưng mà bánh mình để qua đêm thì cái vị đắng nó sẽ hết, cái màu xanh nó sẽ đậm. Tùy mình thích thôi, mình có thể giảm lại cũng được. Sau khi mà cái hỗn hợp nước này đã nguội rồi thì Diễm cho vào đây 30g kem tươi. Kem tươi sẽ giúp cho bánh nó thơm hơn và nó giữ được cái độ mềm lâu hơn. Mình có thêm ở đây là 20g dầu ăn hoặc là dầu dừa cũng được ha. Bột cho vỏ bánh này thì mình dùng bột bánh dẻo nha, và mình cần 200g. Bột bánh dẻo thì Diễm dùng hiệu này, mình dùng hiệu khác cũng được, quan trọng là bột bánh dẻo, tức là bột nếp chín đó. Mình không có thể nào rang bột nếp sống thành bột bánh dẻo được nha, khác nhau hoàn toàn. Mình khuấy tí xíu nè, cho kem tươi và dầu nó hòa đều với lại cái hỗn hợp nước đường. Rồi mình lấy bột bánh dẻo đó, mình chia ra làm 2 phần. Mình sẽ cho vào 100g trước. Và Diễm thấy mình nên dùng đũa mình khuấy sẽ dễ dàng hơn. Mình sẽ khuấy cho bột nó hút hết nước. Thì mình thấy bột nó hơi vón cục đó, không có sao hết. Đó, cứ khuấy đều theo một chiều cho tới khi mà mình thấy không còn bột khô nữa thì mình mới lấy cái bột còn lại đó là 100g, mình cho hết vào. Nếu mà mình làm chưa quen hoặc là mình dùng cái hiệu bột khác thì mình có thể cho từ từ ha, để mình dễ điều chỉnh. Diễm thì Diễm làm cái bột này, Diễm thấy công thức này nó rất là chuẩn luôn. Đó, rồi mình đeo bao tay vào và mình nhồi cho cái bột nó đều là được, không có cần nhồi mịn nha. Đó, mình cứ tém từ từ vào như vậy, cho bột nó hút nước từ từ đó.
Với công thức bột này thì sau khi mà nhồi xong mình sẽ thu được 600g bột bánh dẻo. Vì vậy nếu mà mình làm cái lượng nhân như Diễm thì mình phải làm gấp đôi công thức thì mới đủ cái vỏ bột nha. Mình nhồi rất là nhanh nha, chừng 1 tới 2 phút mình thấy không còn bột khô nữa là được. Mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy sát lên trên mặt bột và mình để cho bột nghỉ khoảng 15 cho tới 30 phút là mình có thể mang mình bọc nhân được. Và Diễm thấy khi nhồi bột này mình nên dùng cái thau nhựa thì Diễm thấy nó không có bị dính vào trong cái thau nhiều. Đây là bột trà xanh nè. Công thức vẫn y như vậy, Diễm thay 5g tinh than tre bằng 10g bột trà xanh thôi. Đó, mình thấy ha, nó không có bị dính thau, mình nhồi bột tạo thành một khối như vậy luôn. Nhồi xong thì mình cũng đậy kín lại, mình để cho bột nghỉ 15 cho tới 30 phút rồi mình đi bọc nhân. Khuôn Diễm dùng hôm nay là khuôn 200g khuôn bánh trung thu. Cái khuôn này là xưa lắm rồi ha, bây giờ nhiều khi mình kiếm cũng không có nữa. Với công thức bột này thì Diễm thấy mình dùng khuôn rời như vậy hoặc là khuôn lò xo đều được, tại vì bánh nó rất là giữ nét và dễ làm. Với khuôn bánh là 200g thì Diễm sẽ lấy 120g bột, nhưng thì 75g, hoặc là mình có thể giảm bột lại, nhưng mà nếu mà mình giảm bột ít quá thì cái bánh nhìn nó không có được đẹp. Đó, rồi mình cứ túm và mình nhồi bột như vậy để cho cái bột nó được mịn. Bột này thì nó rất là mềm dẻo. Khi mà mình lật lên, mình thấy nó mịn như vậy là được ha. Đàn hồi rất là nhẹ. Thì lúc này mình mới túm bột lại cho nó tròn. Mình tạo cái bột tròn để lúc mà mình ấn dẹp được dễ dàng, mình bọc nhân nó đẹp hơn. Đó, sau khi túm tròn rồi thì mình để xuống. Và mình dùng cái lòng bàn tay của mình mình ấn từ từ tạo thành một cái hình tròn dẹp ha. Nó có cái đường kính 12,5 cm thì Diễm thấy bọc vừa cái viên nhân. Nó co giãn thì mình cứ ấn thôi, rất là dễ, không có khó đâu. Công thức này Diễm thấy dễ làm lắm. Sau khi ấn dẹp xong rồi, lật cái miếng bột lên, mình thấy cái mặt láng này mình để ở ngoài, rồi mình cho nhân vào ngay giữa, úp ngược lại, mình túm lại như vậy cho bột nó áp sát vào trong nhân, lật lên rồi mình díp cái miếng bột lại. Đó, vừa xoay mình vừa túm lại ha, là bột nó dính lại Sau khi díp xong thì mình chỉnh lại cho tròn. Rồi mình lấy 1 cho tới 2 muỗng canh bột bánh dẻo đó, mình làm bột áo. Mình phủ nhẹ một cái lớp bột lên. Bao đều hết, không cần nhiều nha. Quan trọng là mình thấy cái bột áo này nó bao đều là được. Rồi mình mang, mình ấn bột liền luôn. Mình coi cái mặt láng mình để cho nó nằm dưới ha, cái mí thì mình để trên. Rồi dùng tay mình ấn mạnh xuống ngay giữa nè. Đối với bánh dẻo thì Diễm thấy mình nên làm cho nó to hơn cái khuôn chút thì nó sẽ đẹp. Cái khuôn này 200g mà Diễm làm cái bánh đúng 200g thì Diễm thấy nó hơi vừa, có thể làm 220g hoặc là mình dùng khuôn 180g thì nó sẽ đẹp hơn. Đó, mình cứ ấn thôi, không cần đợi gì hết ha. Sau khi mà mình thấy mình ấn đều rồi thì mình lấy cái bánh ra khỏi khuôn liền luôn. Nếu mà mình dùng khuôn lò xo đó thì khi mà mình ấn xuống thì mình nên giữ khoảng 5 giây để cho những cái hoa văn nó được giữ lại, nó nét hơn. Đó, khi mà thấy đều rồi thì Diễm gỡ ra thôi, rất là dễ dàng. Và đối với bánh dẻo này thì mình làm xong mình ăn liền cái bột mình có cảm giác là nó hơi có cát vậy đó, tức là nó chưa có hút ẩm hết. Vì vậy đóng bánh xong mình sẽ bọc bánh kín lại rồi mình để ở nhiệt độ phòng qua đêm. Không ấy thì mình cho vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 1-2 tiếng thì mình có thể ăn được. Đây là giỏ bánh mà Diễm làm bằng bột trà xanh nè, nó thơm hơn và cái màu cũng hơi đậm, có thể Diễm dùng 7g thì Diễm thấy cái màu nó nhạt sẽ đẹp hơn. Đây là bánh mà Diễm đã để qua đêm rồi nè. Để cho bánh được đẹp hơn thì tùy mình thích, mình có thể mua cái nhũ kim tuyến vàng này nè, mình cho lên trên. Ở Na Uy thì mình mua ở tiệm già Nia nha. Mình dùng cái cọ đó rồi mình phết lên những cái hoa văn nổi nè. Rất là đơn giản. Ở ngoài nhìn đẹp hơn rất là nhiều, nhưng mà khi mà Diễm quay phim Diễm thấy cái ánh vàng nó lại không rõ bằng. Cái này là lúc mà Diễm làm thử công thức, Diễm không có cho bột trà xanh hay tinh than tre và cũng không có cho cái lòng đỏ trứng muối ngay giữa.
Và bánh này Diễm đã để tủ lạnh được 2 ngày. Nhìn nó chắc hơn, nhưng mà mình lấy ra ngoài mình ăn á, nó vẫn dẻo ha. Nhất là nếu mà muốn dẻo hơn thì mình cứ để ở nhiệt độ phòng khoảng 2 tiếng. Còn đây là bánh làm Diễm để qua đêm ở nhiệt độ phòng nè. Có thêm lòng đỏ trứng muối thì Diễm thấy ăn nó ngon hơn. Tại vì cái lòng đỏ trứng muối nó có cái vị bùi và vị mặn á, kết hợp với lại cái nhân ngọt béo, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh dẻo nhân kem trứng muối này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.